Nam Mô Vô Thượng Hư Không Diêu Trì Kim Mẫu. Kính bạch chơn linh hiền tỷ Quỳnh Nhung Thanh Lệ, cùng chư vị hiền sĩ bốn phương, chúng ta đồng sanh chung vũ trụ, đồng thọ quyển chất của loài người, đồng một bản thể giác nguyên thanh tịnh. Nhưng vì gió nghiệp thổi vào biển tánh quá duyên, nguồn tâm nên mỗi người theo một tôn giáo khác nhau và trả quả theo duyên nghiệp hiện tiền. Do căn duyên kiếp trước tạo quá cùng kiếp này, sống chung trong một gia đình cùng xã hội, mỗi người hành ý khác biệt không ai giống nhau. Tùy theo duyên kiếp này hiện tiền khởi tạo, trải qua nhiều thế kỷ, quả địa cầu này mang nhiều màu sắc tôn giáo nhằm mục đích đưa con người chúng ta theo quy luật của tôn giáo đó mà hành thiện, để trao dồi đức hạnh nhằm phục vụ cõi ta bà này được lợi ích quần sanh, sống yên ổn và bình đẳng, góp phần an vui cho xã hội hòa hợp. Sau khi thác thì lấy linh hồn để tựa vào cõi hư vô theo tôn giáo đó. Trong tín ngưỡng dân gian, có một số người không nhỏ đã theo chân lý của Phật Mẫu Diêu Trì, giáng cơ nhập đàn vào người tên là Phi Loan ngày 9 tháng Giêng năm 1829, ra kinh Địa Mẫu tại phủ Hớn Trung, huyện Thành Cổ, tỉnh Thiểm Tây, vào thời vua Quang Tự Trung Hoa lúc bấy giờ. Riêng miền Nam ta vào ngày 21 tháng 7 năm Nhâm Dần năm 1962, có hiền tỷ Nguyễn Thị Kim Anh, pháp danh Quỳnh Nhung Thanh Lệ, tại đường Thạnh Nhật, ấp Tân Thạnh Thi, quận Hòa Đồng, tỉnh Gò Công, nay thuộc huyện Gò Công, tỉnh Tiền Giang, đã được chơn điển của Mẫu Diêu Trì xuống cơ, thể theo văn dần lục bát ra cuốn giảng khuyên đời tu niệm. Sợ những lời vàng của Mẫu Diêu Trì không được bảo tồn trên thế gian này, cuốn sách quý sẽ bị mai một, nên chúng con nguyện diễn ngâm đến chư vị hiền sĩ bốn phương. Biên tập chương trình và diễn ngâm nghệ sĩ Thiện Hảo, hòa âm phối khí nhạc sĩ Thanh Dũng, kỹ thuật chi tính Thiên Văn Triều. Chương trình thực hiện tại đền Diêu Trì Kim Mẫu, thôn Sông Xoài Ba, xã Lăng Lớn, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Chương trình diễn ngâm khuyên đời tu niệm phần 1. Phàm giới cao xa bởi diệu quyền, danh lành cây đức cả thiên liên, thanh tao đạo lý nhờ mẹ đổ, lệ tuôn vì thế thảm sâu riêng. Pháp danh Thanh Lệ Kim Thuyền, nghiên giai lãnh đạo mẹ hiền năm nhâm, nằm đêm em luôn buồn thầm.
thầm cũng vì mối đạo ngàn năm mẹ lành. Kính thưa Nam Tỷ huynh thành, sao thưa thiện tinh đạo lành khắp nơi. Biết rằng em mấy lâm hơi mà em thọ linh, linh trời đau thương. Đêm nằm thức với tuyết sương, ngày nào em khỏi đón trường mía mai. Gia đình em sống bắp khoai, 13 năm lẻ nghiêng dài đạo màu. Phu thê em luôn đau sầu, năm dần lạnh đạo màng tấu mẫu về. Xa gần thiện tinh thiếu chi, kẻ tin rằng đạo người khi ma tàm. Em nằm lụy đổ trang hòa, phải đâu em nói bạc mà tiền chi. Chịu lời lớn bé dễ khi, nằm đêm em luôn phiền ni căn phần. Đôi lời kinh gửi xa gần, thương em thanh lệ nhâm dần đạo tiên. Đời cho em lệ tà điên, em thề quyết chí đạo hiền cao ngôi. Thân em giàu có nổi trôi, 42 tuổi tiếc thôi chi đời. Phú cho định mạng cơ trời, đôi lời em lẽ dậy thời thơ than. Thang cùng huynh tỷ Nam Bang, thơ cùng thiên tính xa ngàn ráng tu. Đôi lời nhân nhũ danh nhu, cùng là hiền sĩ ngàn thu để lòng. Tạ thơ lụy đổ tuôn dòng, tay xuống bút loan phòng châu rơi. Châu rơi hòa mực gửi khắp mà nơi, lệ muốn để huynh thoát cảnh đời. Bát nhã thuyền thành mau để bước qua đường bị ngạn gặp thanh thơi. Nguyên tàn em thấy đồng lao khổ, sống tạm giờ này có mấy hơi. Cành văn đôi lời em thỏ thẻ, giờ này em lẽ tạm ngưng lời. Thuyền lễ ngày nay đã lập thành, huỳnh nhũng lãnh đạo được nên danh. Chiêu tập bản hiền về cảnh cũ,
truyền cho thiện tinh rang tu hành. Mẹ lửa con hiền tròn nhân đức, đặng mà lãnh mang trọn lòng thanh. Nay đã đến kỳ long hoa hội, mau chừng trở lại bớ con lành. Ngủ nén ương đàn tràng con khấn nguyện, dâng chân kinh Huệ đăng tỏ rạng màu tươi tốt. Kính mẹ hiền lòng đẹp xinh, đầu con cúi lại quyền minh hoàng mẫu. Bổn văn hoàng mẫu chân kinh, cầu mẹ độ cho Phật tử duyên thành. Cầu cho quốc thới dân an nước thành, trên nén hương nồng xin mẹ ngự chứng minh. Cho con trẻ vui mùi đạo tâm lành mát mẹ, trên quê đăng xin máu mẹ cắt tiếng cười. Máu mẹ xả hồng ăn thứ tha tội lỗi chốn phàm trần, đăng giải thoát ăn cần lo tu niệm. Tâm sang suốt màu bán con khỏi kim, trí huệ lòng mẹ tiếp độ cho con. Sớm riêng tu đạo quá đặng vuông tròn, nơi tay giúp con về chầu quan mẫu. Đêm thanh vắng lòng son con nguyện thâu, chôn chính từng hoàng mẫu xót lòng thương. Miệng căn miệng tội miệng tai ương, ban nhân thế một lòng thương vô tận. Cầu xin mẹ xót thương chốn bụi trần lần đặng. Mẹ xa ăn chiêu bút liền phê, cho nhân loại sớm quay về thiên đạo. Chúng sanh trọn một lòng hiếu thảo, hương phước lộc mẹ ban cho vui hòa mát. Mẹ được chữ ấm no trong thế giới hết sầu lo buồn bực. Con khẩn nguyện hoàng mẫu vì lòng nhân đức, mẫu thứ tha cho các nước được thái bình, hòa vui thuận thảo khắp chúng sanh. An lạc sơ nhân tình đồng giải thoát. Thành tâm khấn nguyện tại tiền, con mừng hoàng mẫu tịnh thuyền giáng lâm. Vì con nay đã lạc lầm, nhờ ơn hoàng mẫu ân thâm dạy truyền. Con mừng con gặp phước hiền, ngày nay mừng mẹ đạo tiên chỉ bài. Con mừng mẹ ở chương đài, con mừng mẹ dạy đạo rày cho con. Kỳ ba con quyết giữ tròn, làm vui cho mẹ lòng son mới mừng.
con mừng mẹ ở chính tầng, từ bi bùa khắp chỉ chừng cho con. Con mừng đại đạo vuông tròn, con mừng mẹ bó lậu son xuống trần. Con mừng hoàng mẫu ăn cần, con mừng con gặp phước hồng ngày nay. Con mừng mẹ xuống trần ai, con đây mừng mẹ thiên thai mới về. Con đây mừng mẹ hậu kề, con cầu xin mẹ trở về trần gian. Vì con gặp cảnh trái ngang, con cầu xin mẹ trần gian giải bày. Ngày nay mẹ phế chương đài, con đây mừng mẹ gặp ngày lo tu. Xưa nay con mãi mê mù, ngày nay tỏ rạng nhờ ơn mẹ hiền. Con mừng mẹ lập tình thuyền, con mừng con gặp mẹ hiền là may. Ngày nay con quyết cao bay, bay theo đức mẹ thiên thai trở về. Ngày nay mừng mẹ hầu kề, lấy lời châu ngọc vỗ về cho con. Kỳ tam giữ đạo cho tròn, con không để mẹ lầu son mẹ hờn. Chữ tu quyết chi chớ sờn, con làm cho mẹ khỏi hờn lòng con. Ngày nay mừng mẹ đã tròn, cúi đầu đánh lễ lòng con kính thành. Kim thuyền con hiền khấn nguyện, nguyện mẹ lành mẹ lay chuyển cho đời. Kêu nhau tỉnh giấc dậy thời, đồng chung lễ thư thoát đời sông mê. Nhủ con quay về cánh cổ, sao con còn mê mãi ngủ bụi trần. Nghe lời hoàng mẫu gắn công, nghe lời mẹ dạy thoát dòng biển khơi. Ngày nay mở đạo lập đời, con thề hết dạ giữ lời mẹ khuyên. Thành tâm con nguyện mẹ hiền, làm xong cho mẹ mạng tiếng mẹ mừng. Ngày nay lễ bái chính từng, đồng chung nam nữ kính mừng mẫu nghi. Thề nguyện từ bi giữ dạ, cho con thoát đời nguân hạ lao phiền. Mẹ lành đang mở đạo tiên, dìu cho nam nữ lên thuyền kỳ ba. Nguyện trên hoàng mẫu chương tòa, diêu cung đôi tưởng kỳ ba dân lành.
giờ này chí nguyện tâm thành, nhờ ơn đức mẹ dạy rành cho con. Cúi đầu con lại mau hoàng, chim thuyền mẹ giáng cứu an con hiền. Ngày nay con nguyện tái tiền, cầu xin đức mẹ xuống miền trần gian, độ con cho khỏi tai nạn, độ xong rồi mẹ lập đàn thương quân. Thề lòng giữ đạo chớ sợ, kỳ ba theo mẹ hết cơn não sầu. Ngày nay con dạy quay đầu, con theo đức mẹ đạo màu ngày nay. Con cầu hoàng mẫu chứng rầy, chứng cho bổn đạo ngày nay thành tâm. Thành tâm trước giữa kim thuyền, cầu xin mẹ rưới phước hiền cho con. Thề lòng rửa sạch lòng son, kỳ ba con nhắc lo toan tu hành. Nghe lời đức mẹ chí thành, kỳ này con quyết đạo lành bền tâm. Con cầu hoàng mẫu thương thầm, thương giùm cho trẻ dập bầm kỳ ba. Ngày nay giữ dạ nhận quà, từ bi con quyết để mà vào tâm. Nhờ ơn đức mẹ giáng lâm, chứng cho con dạy bền tâm hội này. Chí tâm theo mẹ chớ chạy, nguyện xin ơn mẹ bùa dây phước lành. Con cầu mẹ chứng lòng thành, ngày nay con giữ đạo lành bền tâm. Nhờ ơn đức mẹ cao thâm, giờ này khẩn nguyện chi tâm đợi chờ. Kim thuyền cúi lại mẹ hiền, cầu xin hoàng mẫu độ yên dân lành. Ngày nay chí nguyện tâm thành, nguyện cầu mẹ độ chúng sanh khỏi nàng, độ cho dân chúng an nhàn. Kỳ ba mẹ độ trần gian yên hòa. Con cầu hoàng mẫu chương tòa, thương giùm trần thế kỷ ba tai nạn. Nhờ ơn trên mẹ máu hoàng, từ bi độ thế thân nhàn lê dân. Ngày đêm con mãi chuyên cần, khẩn cầu đức mẹ xuống trần cứu yên.
bền tâm nơi giữa kim thuyền, cầu xin hoàng mẫu cứu yên con lành. Cuộc đời lâm nỗi chẳng thành, nhờ ơn đức mẹ chỉ rành đường tu. Bấy lâu con đã mê mù, ngày nào gặp mẹ đường tu dạy bày. Nhờ ơn mẹ ở chương đài, hộ cho ba tánh gặp ngày yên vui. Độ dân khỏi cánh ngậm ngùi, độ cho thức tỉnh chung vui đạo màu. Độ sao quay gót quay đầu, độ cho khắp chốn năm châu tu hành. Độ người học mối đạo lành, kỳ ba hết dạ chi thành cầu sinh. Nhờ ơn hoàng mẫu thiên đình, phép lành độ thế hòa bình mới yên. Cầu xin mẹ giáng kim thuyền, độ cho trần thế bình yên vui dày. Độ cho thức tỉnh lòng này, theo đường đại đạo rộng mấy mẹ hiền. Cuộc đời lâm nỗi trung chuyên, răng tu cho đặng lên thuyền kỳ ba. Cầu xin mẹ độ yên hòa, độ cho Lê Thứ kỳ ba thanh nhàn. Từ đây gắn chi đạo tràng, cúi đầu con lạy mẫu hoàng xót thương. Độ đời cho khỏi tai ương, độ cho giác ngộ tìm đường tu thân. Ngày nay khẩn nguyện ăn cần, cầu xin mẹ rưới hồng ăn độ đời. Độ cho ba tánh kịp thời, đặng lo thức tỉnh chịu mới tu hành. Để đầu con lại mẹ lành, độ cho nam nữ chí thành đường tu. Bền tâm con dệt ngút mù, con thề theo mẹ ngàn thu trở về. Kim thuyền hương đăng trà qua lễ kính thành, con bái tạ mẫu nghi. Mẹ là đại đức từ bi, vì thương con dạy mới đi xuống trần. Lời ngọc nắng cần giải biểu, tiên đa vàng con mới hiểu thiên cơ. Dắt con chỉ bên chỉ bờ, lo tu trọn đạo đặng nhờ thiên liên. Mời biết tâm yên chí định, dình một lòng con nhắn nhìn lo tu. Giờ này là tiếng âm mu, là giờ mẹ dẹp ngút mù độ con. Mời biết
sông non bờ bên, đồng mời các con bước đến đường ngay. Quê duyên sắp đặt an bài, thanh trà hoa quả lễ bày kính dâng. Lớn bé chúc mừng hoàng mẫu, con nhờ phước dư ăn hậu cựu ngôi. Giờ này tế lễ an rồi, lại đưa đức mẹ phán hồi diêu cung. Thập ngũ màn xanh đạo ly, phẩm vàng rồng quyền bi mẹ ban. Muốn cho đời thoát tai nạn, nhâm dần lãnh đạo mẫu hoàng ra đi. Đổ đời đặng có giàu thi, cho nên thập ngũ từ bi giáo truyền. Đi truyền đạo lý mẹ hiền, mau chăng cho kịp con thuyền lễ nương. Trở về dự hội tòa chương, mong ơn thập ngũ tình thương con hiền. Vừa nghe mẹ mở kim thuyền, con tìm cho được mẹ hiền kỳ ba. Nhờ ơn thập ngũ chương tòa, con thề lãnh đạo mẹ già ngàn năm. Sống còn con thể bền tâm, thác hồn rồi gửi ăn thăm mẹ lành. Nguyện trên thập ngũ đại sanh, thiên đàng chứng chiếu con hành đạo tiên. Thề lòng con quyết tu hiền, mong nhờ thập ngũ cõi thiên chứng lòng. Con về đến hội công đồng, thanh long do mát màn rồng xê xoắn. Mong sao con gặp mẫu hoàng, mong nhờ thập ngũ kim loan hộ trì. Thề lòng con quyết ra đi, đi tìm cho được quảng nghi hội này. Trở về cho đến đại mây, đặng cho cái hội lầu tay mẹ hiền. Cầu xin thập ngũ đại tiên, chứng cho con dạy kim thuyền nguyện sinh. Con về đến hội Long Đình, thì cùng thanh lễ tăng tình lo tu. Kỳ tam nghe mẹ ngàn thu, hoàng khai mối đạo mê mù bỏ qua. Mong nhờ thập ngũ chương tòa, đổ cho lê tứ kỳ ba thanh nhàn. Lục châu thế giới huy hoàng, hòa bình vũ trụ nam đàn âu ca. Cầu trên thập ngũ màn qua, đồ cho lê thứ nhà nhà bình yên. Nguyện cầu thập ngũ chân hiền, chứng cho nam việt phi thuyền ấm no. Thề tâm con quyết lành đò, theo cô thanh lễ lên đò mẫu nghi.
sống còn quyết chí tu trì, thác rồi hồn thể cũng ly trở về. Nguyện trên thập ngũ mạng quê chân cho con trẻ thiện mê đời chờ. Cúi lại ơn trên thập tứ, con thề một lòng quyết giữ đạo màu. Nhờ ơn thập tứ mang lầu, con theo mối đạo mang châu mẹ hiền. Con nhờ thập tứ đại tiên, thì trên con quyết cặn chuyên đêm ngày. Con cầu thập tứ chương đài, thương giùm thân trẻ miệt mài trầm lung. Nhìn theo thập tứ băng chừng, dưới trên có lệ đưa chân con về. Giờ này con nguyện giữa kề, không thì gửi xác thác về quê xưa. Dình lòng hai bụi muối dừa, công phu hai bụi sớm trưa chuyên cần. Miệng sao con đặng giữa gần, con đâu có nghĩ tấm thân là gì. Nhờ ơn thập tứ từ bi, độ cho con trẻ thoát ly nguồn tàn. Con cầu thập tứ điện vàng, thương giùm con dạy kim thoảng đời trong. Ngày đêm con thề hết lòng, nhờ ơn thập tứ màn rồng đói thương. Thề cùng cha mẹ tòa chương, dù sao con cũng một đường là thôi. Thân này con có nổi trôi, thì theo thanh lễ trao dồi đạo tiên. Miệng sao con gặp mẹ hiền, nhờ thập tứ dạy truyền bao lâu. Bền tâm con học đạo màu, cuối nguyện thập tứ mạng châu thương tình. Chiều con khỏi cảnh linh đinh, con theo thanh lễ kệ kinh miết mài. Thề trên cha mẹ chương đài, sao nhờ thập tứ thương đài con thơ. Con còn mang nợ trần nhớ, con chưa biết bên biết bờ là đâu. Kỳ ba mẹ mở màn lầu, nghe rồi con dẹp chữ sầu ra đi. Con tìm cho được hoàng nghi, thì con mới hết sầu bi nơi lòng. Mong ơn thập tứ mạng rồng, chứng cho con giải hết lòng cầu xin. Thập nhất thơ vàng giáo đạo, xác dẫn tạm trần hồn đau quê xưa. Đổ đời quân hạ sớm trưa, khuyên cho lệ tư muối dừa tu hiền. Xác trần tạm gửi kim thuyền,
hồn linh về chốn cõi thiên học hành, làm đường cho đức mẹ lành, đủ cho con mẹ học hành đạo tiên. Thề tâm thập nhất phỉ nguyện, đủ cho thế giới Nam miền Âu ca, đủ cho nam nữ ba già, hồi tâm tình ngộ đằng mà lo tu. Đây là thập nhất ngàn thu, độ cho ba tánh đường tu rạng ngời, đằng mà sống sót cõi đời, độ cho thiện tinh giữ thời long qua, độ cho nam nữ gần xa rang tu coi hội long qua nam thành. Thơ vàng nguyện trước mẹ lành, độ cho thế giới nam thành bình yên, đặng cho nam nữ phí nguyện, độ cho đất Việt hòa yên thay bình. Ngày nay thập nhất hết tình, khuyên đời đừng có chống kình nắm nó, cùng nhau hội họp lên đò, sửa lòng chân thánh lần dò dạo thế. Là ngày gặp mẹ từ bi, bền tâm tìm kiếm đặng thi cho rồi. Thơ vàng thập nhất trao dồi, đổ cho Nam Việt yên ngồi lo tu. Là ngày mẹ vết ngục mộ, giờ này thập nhất ngàn thu thể lòng, đổ sao đến hội công đồng, thấy toàn Phật thánh màn rồng xê xoan. Đó là cái gánh quy hoàng, đây là thập nhất thở than trước thuyền. Thơ vàng quyết độ thế miền, đặng mà kịp bước qua chiến trở về. Nghe lời thập nhất giữa kề, thơ vàng thọ thế tràn trề lụy xa. Khách trần đành phố mẹ cha, cũng vì phu quý vinh hoa nguồn tàn, đành quên cha mẹ điện vàng, ham mê quyền lợi phụ phàn mẹ xưa. Đạo lành mẹ mở thi trưa, vì thương thiện tinh nắng mưa đâu màng. Ngày nay thập nhất thơ vàng, hồn linh để xuống kim thoàn nhu khuyên. Trước là đáp nghĩa mẹ hiền, sau khuyên nam nữ đạo tiên để lòng. Nhờ trên đức mẹ màn rồng, hộ cho thiện tính công đồng bước lên. Giả từ nam nữ đôi bên, hồn thiên thập nhất cõi trên quay về.